Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn quay trở lại với Easy Vietnamese, tiếng Việt thật dễ. Hôm nay là Chủ nhật, ngày 25 tháng 1 năm 2026. Đây là Chủ nhật cuối cùng của tháng 1. Trong tháng đầu tiên của năm mới, các bạn đã bắt đầu thực hiện kế hoạch cho năm 2026 này chưa? Hôm nay, mình muốn chia sẻ với các bạn vài bài học rút ra từ cuốn sách The Let Them Theory của tác giả Mel Robbins. Cuốn sách này nói về cách chúng ta đối mặt với người khác và với cuộc sống. Đối mặt có nghĩa là cách chúng ta phản ứng với một tình huống. The Let Them Theory không dạy bạn thay đổi người khác. Cuốn sách dạy bạn thay đổi chính mình. Ý tưởng chính của cuốn sách rất đơn giản. Đó là hai câu, let them và let me. Let them có nghĩa là kệ họ, hãy để họ làm điều họ muốn. Let me có nghĩa là đến lượt mình sẽ làm gì? Trong cuộc sống, chúng ta thường mệt mỏi vì người khác. Chúng ta muốn người khác hiểu mình. Chúng ta muốn người khác cư xử theo ý mình. Nhưng sự thật là chúng ta không thể kiểm soát người khác. Khi người khác nói hoặc làm điều khiến bạn khó chịu, bạn có thể tự hỏi, tại sao họ lại như vậy? Nhưng Mel Robbins gợi ý một cách khác. Bạn hãy nói với chính mình, let them, kệ họ. Khi bạn nói kệ họ, bạn không còn cố gắng thay đổi người khác nữa. Bạn cũng không cần tranh cãi nhiều. Bạn sẽ thấy mình bình tĩnh hơn. Nhiều người nghĩ rằng kệ họ có nghĩa là yếu đuối. Yếu đuối có nghĩa là chấp nhận bị đối xử không công bằng. Nhưng thật ra không phải. Kệ họ là một sự lựa chọn. Bạn không tranh cãi để chứng minh mình đúng. Bạn chọn không lãng phí năng lượng cho việc bạn không kiểm soát được. Sau let them là một câu rất quan trọng. Đó là let me. Let me có nghĩa là đến lượt mình. Đến lượt mình suy nghĩ. Đến lượt mình hành động. Bạn không thể kiểm soát người khác, nhưng bạn luôn có thể kiểm soát được bản thân mình. Bạn có thể chọn cách phản ứng. Bạn có thể chọn mình sẽ làm gì tiếp theo. Ví dụ, khi có chuyện không vui xảy ra, bạn có thể buồn, bạn có thể tức giận. Điều đó rất bình thường. Nhưng sau đó, bạn có thể hỏi, bây giờ mình sẽ làm gì? Câu hỏi này giúp bạn quay về với chính mình. Nó giúp bạn không bị cuốn theo cảm xúc. Cuốn theo cảm xúc có nghĩa là bị cảm xúc như buồn, vui, giận, điều khiển. Let me cũng giúp bạn đặt ranh giới cá nhân. Ranh giới cá nhân là giới hạn để bảo vệ bản thân. Khi bạn không muốn làm điều gì đó, bạn có quyền nói không. Bạn không cần làm hài lòng tất cả mọi người. Bạn có quyền chọn sự bình yên. Hãy nghĩ đến một ví dụ đơn giản. Có ai đó không tôn trọng bạn. Bạn không thể thay đổi họ. Bạn có thể nói, let them, kệ họ. Hãy để họ cư xử như vậy. Và sau đó bạn nói, let me, mình sẽ đặt ranh giới. Mình sẽ thay đổi cách mình tham gia mối quan hệ đó, hoặc mình sẽ rời đi. Cuốn sách The Let Them Theory dạy chúng ta một điều rất quan trọng. Khi bạn ngừng cố kiểm soát người khác, bạn bắt đầu kiểm soát được cuộc sống của mình. Hãy để người khác là chính họ, và hãy để mình sống theo cách mình chọn. Mình nghĩ cuốn sách The Let Them Theory là một cuốn sách rất đáng để đọc để bắt đầu năm 2026 một cách tích cực. Bạn có thể đọc cuốn sách này hay đem tặng cho những ai cần sự động viên. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe bài nói chuyện hôm nay. Nếu thích nội dung này, hãy để lại bình luận cho mình biết nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong Easy Vietnamese vào tháng 2. Tạm biệt!